Ngàn vạn bình đào dâng cao uống về phía trước ta, chẳng làm ta bất an như khi ta ở trường mầm nàng. Đầu đội trời cao chân dâm ngang ngạo nghe núi sông, mà lòng như chết đi khi ai tin nàng đã theo chồng. Biết rằng trời cao đâu cũng là nhà đôi.